Hello, xin chào mọi người nha. Xin chào quý ông bà cho cô chú và các bạn quay trở lại với video tiếp theo của mình. Hôm nay mình có đến cái dealer của hãng xe Lexus. Mình quay một số cái mẫu xe cũ bán lại của xe Lexus cho mọi người xem nha. Đây, bây giờ mình đang đứng trước cái mẫu xe OX350 nè. Mình tới mình coi thử là xe này nó bán lại nhiêu. Ok, mình sẽ check vé ở trong cái này. Ok, chiếc này nó 2021, chạy được 44.000 mai rồi. Chiếc này chạy 2 cầu 7.5 V6. Ok, mình sẽ check vé rồi mình sẽ báo cho mọi người xem nha. Chiếc này nó có giá là 36.995 đồng nha mọi người. Chiếc này nó 2021 ở X350. Đó, mình quay cái option ở trong nó màu đen này. Option ở trong gớ cũng còn rất là mới luôn. Nhìn cũng khá là đẹp. Mình quay một vòng ở sau cho mọi người coi thử là khi nó có bị trầy xước hay gì không. Gần 40.000, đóng thớ chắc cũng 3.000 nữa. Nó cho này nó hơi bị vàng vàng. Trời nắng á, được phơi nắng như nó hơi vàng vàng chút xíu chỗ này. Cũng không sao, không đến nỗi nào. Cái lốp này là hình như là họ mới thay nè. Thay lốp của Bridgestone. Gần 40.000, đóng thuế chắc cũng 3.000 nữa, 42.000 cũng được. Có chiếc Lexus ngon chạy. Gớ đâu còn mới, nội thất còn mới. Đó, X350 2021. Bên đây cũng có chiếc sedan nhỏ cũng bán lại nè, Sport. Mấy xe cũ này cũng còn khá là mới, nhìn cũng đẹp ghê luôn. Đây cái nội thất ở trong của nó nè, còn khá là mới, rất đẹp. Chiếc này phiên bản thể thao ES350 Sport. Nó không có đỡ giá cho mình coi, chứ là 2023 luôn, khá là mới. Mình phải check vé ở trong cái này, scan vé trong này. Sport 42.995 đồng. Cái này bán lại nha mọi người. Cái này mới chạy có 5.991 mai. Cái một chạy này là xe cũ chỉ bán lại hả? Chiếc này nó thay cái lớp chạy, lớp này chạy êm lắm nè, lớp mới Bridgestone. Chiếc này kêu hoành mâm nó có 18 inch nè, 65 R18 235. Xe cũ họ lấy gì họ thay lớp mới. X350 đó quá nhiều luôn. Đây có một chiếc này hình như đời 2023 nè. Và X350 đời 2023, chắc phiên bản Luxury nè. Ôi cái này 2024 Luxury mà mới chạy cả 4.335 mai mà bán lại à. Cái này còn khá là mới luôn, mới mua mấy tháng, chắc mua đầu năm. Luxury có thử giá nó nhiêu. Cái
này bán lại 58.995 đồng. Phiên bản Luxury AX50 350 2024. Phiên bản Luxury all wheel drive luôn. Chiếc này AX450H. Chiếc này đợi như này. Chiếc này đợi 2021. Chiếc này chạy hybrid. Màu gỡ nội thất da ở trong còn khá là đẹp. Đẹp cũng được 3 năm mấy rồi. Còn khá là mới luôn. Ở trong với mới luôn. Khá đẹp. Sẽ check giá có thử anh giá nó bao nhiêu. Này có camera 360 đâu nè. Trước đầu nó nhìn nó cũng giống cái X350 thường, nó chỉ khác nó có hybrid, với lại nó có cái đèn ở dưới này nữa nè, có cái đèn dưới đây. Cái này 39.495 đồng. Chiếc này chạy cũng dữ lắm rồi á, từ bao nhiêu mai đây. Chiếc này chạy 60.000 mai rồi, chạy cũng nhiều á. 79.600. Đây cũng có mấy chiếc 350 nữa. Mình đi tới quay mấy cái một chi nhỏ hơn. GS cái này màu xám xám, nhìn không có đẹp mắt quá, không đẹp mắt lắm. S350. Cái này S300H. Mấy chiếc xe cũ bán lại này nhìn cũng còn khá là mới. Cái này cũng có option camera trước đồ. Này phải check giá, mất tiền quá. Mình check một số mẫu, chiếc nào đẹp đẹp mình check cho mọi người xem thôi. Chiếc màu trắng này. Đây chiếc ở đây lâu lắm rồi. Bên này có chiếc sedan này, Export. Chiếc này còn khá là mới. Mình đi tới check giá thử. Wow, cái này cặp mâm nó mới dữ dằn. LS 500. Ồ, chiếc này cũng dữ này. LS 500. Mình đi tới check giá thử nó bao nhiêu nha. $56.977 đồng. Đây, nội thất bên trong đến đây. Chiếc này là êm ái dữ lắm đó. Sang lắm đó. Dòng LS này là đầm lắm, chạy đã lắm. Chiếc bên này hình như là IS nè. Cái này còn khá là đẹp. IS 350 2020. Để mình coi thử nó bán lại nhiêu nha mọi người. Kèm giá bán lại nhiêu.
trồng nội thất của nó đẹp kìa, rất đẹp, nhìn nó sang mà nó chất lượng lắm chứ. 4 năm rồi mà còn rất là ngon. Chị giữ kỹ ra không thấy vết xước nào luôn. Ok, mình sẽ check giá cho mọi người xem. Nó có giá là 32.995 đồng. Dây này đã chạy được 20.000 mai, 20.292 mai. Động cơ V6 3.5 2020. Ok, mình cũng review qua mẫu xe cũ bán lại cho mọi người xem. Thử xe cũ bán lại giá cả nó làm sao không. Ở bên đây nó cũng có chiếc màu đỏ chiếc gì đây, chiếc này chở 2S à. Này IS luôn, IS 350 Sport 2021. Chiếc này 2023 OX 350H Premium. Chiếc này cũng còn khá là mới. Lớp Michelin. Chiếc này có hybrid. Để mình coi thử quay một vòng nữa, mình coi giá nó sao, mình báo giá cho mọi người xem. OX 350H 2023. Chiếc này nó hơi bụi xíu nhưng mà nó còn khá là mới, hơi vàng vàng không. Này phơi nắng dữ lắm, chủ trước chạy hơi phơi nắng dữ lắm, nó vàng vàng à. Nó có năm mấy, nhìn xe nó hơi vàng vàng. Ok, mình sẽ check giá cho mọi người xem nha. Check coi thử cái giá nó bán làm sao. Chiếc này chạy được 12.298 mai. Chiếc này là 51.997 đồng. Cũng không có rẻ lắm nhưng mà xe mới thì khoảng 60 mấy ngàn. Xe hybrid là 2024 còn 60 mấy ngàn, chiếc này 51 ngàn. Cũng không rẻ lắm, rẻ hơn xe mới khoảng 10 ngàn. Ok, mình cũng review vài mẫu xe cũ bán lại của hãng xe Lexus cho mọi người xem. Hôm nay mình cũng xin tạm dừng video tại đây. Xin cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình và hẹn gặp lại mọi người trong những cái video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Chúc mọi người thật nhiều sức khỏe và nhiều thành công trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Xin cảm ơn mọi người. Hãy nhớ tặng cho mình một đăng ký kênh, một like và chia sẻ ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người nha.